Ngạo thế đan thần. Tập 6. Tứ tượng thần công. Trầm Tường rất bình tĩnh. Hắn có âm dương thành mạch, còn có hai nữ nhân lợi hại không rõ lai lịch chỉ đạo hắn tu luyện. Hắn có lòng tin ở trong thời gian ngắn đạt đến cảnh giới tối cao. Trầm Tường nhất mình nở nụ cười, đưa tay sờ gò má thanh nhã của Tiết Tiên Tiên, cười nói: Tiên Tiên, ngươi đi được ra liền nói ngươi có vị hôn phu. Hắn không phục liền, để hắn tới khiêu chiến ta. Thấy Trầm Tường tự tin như thế, Tiết Tiên Tiên cũng phi thường vui mừng. Nàng kiếng mũi chân, hôn môi Trầm Tường một thoáng, sau đó cúi thấp đầu, đỏ mặt nói rằng: Tiểu Tường ca, ngươi phải nỗ lực hơn lên. Ta lo lắng gia tộc của chúng ta sẽ không tiếc tất cả chia rẽ chúng ta. Nói xong, Tiết Tiên Tiên nhẹ nhàng vuốt qua, như yến lướt ra khỏi sân, thân pháp phiêu dật, mà Trầm Tường vẫn chỉ ngây ngốc đứng ở nơi đó, trong đầu không ngừng tái diễn. Trong nháy mắt, Tiết Tiên Tiên hôn môi hắn. Trầm Tường liếm liếm môi, cười nói: Tiểu nha đầu này vẫn đúng là trưởng thành rất nhiều. Tiểu tứ, ngươi nói tiểu tiên nữ của ngươi xinh đẹp, hay là sư tỷ muội chúng ta xinh đẹp? Đột nhiên trong đầu Trầm Tường xuất hiện một âm thanh kỳ mỹ. Đây là âm thanh của Tô Mỹ Giao. Trầm Tường ho khan hai tiếng, cười nói: Chỉ cần là thi tử của ta đều sẽ xinh đẹp. Ha ha, các nàng đương nhiên cũng rất xinh đẹp. Đúng rồi, Mỹ Giao tỷ, tỷ nhanh truyền thụ những thần công kia cho ta một chút. Còn có luyện đan gì đó nữa? Hôn tiểu tử, người này là có ý gì? Tô Mỹ Giao nói: Không có gì. Trầm Tường vò đầu cười khúc khích, trong con ngươi hiện ra một vệt dị dạng. Vì không để cho Tiết Tiên Tiên thất vọng, Trầm Tường dự định ngày đêm không ngủ, cố gắng gấp bội đi tu luyện. Ngón tay mà Trầm Tường mang theo nhẫn ẩn hình đột nhiên lóe lên một tia hào quang nhỏ yếu. Chỉ thấy Bạch U U cùng Tô Mỹ Giao xuất hiện ở trước mặt của hắn. Trên người các nàng đều mặc quần áo màu tím, càng cao quý đoan trang hơn. Trầm Tường suy đoán đây là được lưu giữ trong giới chỉ kia. Lúc này là buổi chiều, ánh nắng còn rất gay gắt, nhưng hai nữ nhân tuyệt sắc này thật giống như vô cùng hưởng thụ loại ánh mặt trời làm cho người ta chán ghét này. Nơi này linh khí thật kém, không dựa vào đan dược, khó có thể tiến vào chân vũ cảnh. Tô Mỹ Giao ngửa đầu nhìn Liệt Dương lẩm bẩm. Trầm Tường có chút đau đầu. Hai nữ nhân này dĩ nhiên có thể tự do ra vào chiếc nhẫn kia. Hơn nữa, các nàng còn có thể nghe được âm thanh bên ngoài. Trầm Tường theo các nàng tiến vào trong gian phòng. Bên trong không phải rất lớn, chỉ có 4 phòng. Ở Trầm gia to như vậy mà nói xem như là rất nhỏ. Trong tiểu sảnh, Tô Mỹ Giao cùng Bạch U U uống linh trà mà Trầm Tường pha. Đây cũng là đồ vật Trầm Tường cất giấu, bình thường chính hắn cũng không nỡ uống. Ở loại địa phương linh khí mỏng manh này, người muốn nhanh chóng tăng lên chỉ có thông qua đan dược. Bất quá trước đó
Ngươi cần phải tu luyện ra chân khí chi hỏa. Ngươi có âm dương. Linh mạch phổ thông là thuộc về tính chất, mà âm dương thần mạch của Trầm Tường lại đại diện cho thiên địa ngũ hành, cho nên hắn có thể tu luyện ngũ hành chân khí. Mặc dù Thái Cực Thần Công là tâm pháp luyện công huyền ảo, nhưng sau khi trải qua Tô Mỹ Giao dùng thần thức truyền công, Trầm Tường có thể thông hiểu đạo lý. Hắn vận chuyển Thái Cực Thần Công, Thái Cực âm dương đồ trong đan điền hắn liền lập tức xoay tròn. Thiên địa linh khí này đối với ngươi mà nói cũng không phải là rất khó. Tô Mỹ Giao nói. Trầm Tường gật đầu, nói rằng: kính xin Mỹ Giao tỷ chỉ giáo. Ngươi tới đây, trước tiên ta truyền dạy cho ngươi Thái Cực Thần Công cùng Tứ Tưởng Thần Công. Tô Mỹ Giao nũng nịu nói rằng, nàng vỗ về mái tóc rất là lả lơi quyến rũ. Bởi vì Trầm Tường có tiềm lực vô hạn, Tô Mỹ Giao cũng muốn cố gắng bồi dưỡng hắn lên. Như vậy sau đó nàng cũng có thể có một người lợi hại giúp đỡ. Tô Mỹ Giao đem tay nhỏ đặt ở trên trán Trầm Tường, sau đó nhấn vào, mà trong đầu Trầm Tường cũng xuất hiện rất nhiều văn tự, mỗi một câu đều tối nghĩa khó hiểu. Nhưng sau đó hắn lại bất trí bất giác không hiểu đạo lý. Tô Mỹ Giao nói rằng, đây là ta dùng thần thức truyền công cho ngươi. Ta không chỉ có truyền thần công cho ngươi, còn truyền cho ngươi những lý giải của ta đối với thần công. Cho nên ngươi chỉ cần chiếu theo tu luyện là được. Trong lòng Trầm Tường hơi kinh ngạc. Hắn không nghĩ tới Tô Mỹ Giao này lại có thể dùng thần thức. Thần thức là phàm võ cảnh tầng 6 mới có thể tu luyện ra, là lực lượng tinh thần cùng chân lực dung hợp lại cùng nhau sinh ra, là một loại sức mạnh tinh thần vô hình, vô cùng thần dị. Đối với sự tình của chúng ta, ngươi nhất định phải bảo mật, tuyệt không thể nói cho bất luận người nào, kể cả tiểu thê tử kia của ngươi. Bạch U U thần tình nghiêm túc, lạnh lùng nói rằng. Tô Mỹ Giao nói rằng, ta có thể nói cho ngươi biết, kẻ thù của ta cùng sư tỷ rất nhiều, nhưng kẻ thù này tùy tiện một cái đều có thể dùng đầu ngón tay bóp chết ngươi. Cho nên nhất định ngươi phải bảo mật, mà chúng ta cũng sẽ không tùy tiện từ trong giới chỉ đi ra. Trong lòng Trầm Tường kinh hãi, hắn không nghĩ tới mình dĩ nhiên thu dung hai nữ nhân nguy hiểm như vậy. Hắn vội vàng gật đầu, mà Bạch U U cùng Tô Mỹ Giao cũng đột nhiên biến mất, tiến vào trong giới chỉ kia. Thái Cực Thần Công, Tứ Tưởng Thần Công mặc dù chỉ là một phần nhỏ mà thôi, nhưng Trầm Tường lại kích động cực kỳ. Dù sao không phải là người nào đều có thể tu luyện thành công. Ở trên thế giới này, võ đạo này, võ công chia làm phàm cấp, linh cấp, huyền cấp, địa cấp, thiên cấp, thánh cấp, thần cấp, lại phân thượng hạ thượng. Đan dược cũng là phân chia như thế, chẳng qua là chia là làm thượng trung hạ tam phẩm. Võ công thiên cấp cũng là phi thường hiếm thấy, võ công thần cấp thì càng thêm hy hữu. Thần công, đây chính là thần công mà thần linh trong truyền thuyết tu luyện, vô cùng cường đại. Sau khi tu luyện có thể nắm giữ sức mạnh dời sông lấp biển, triệu hoán sấm sét, thậm chí còn có thể nghịch thiên cải mệnh, phá toái hư không, phi thăng thành thần. Thái Cực Thần Công là trụ công pháp, là chuyên môn luyện khí luyện thể, là một môn tâm pháp phi thường thâm ảo cùng cường đại. Mà Tứ Tưởng Thần Công chia làm 4 bộ phận theo thứ tự
là Thành Long thần công, Bạch Hổ thần công, Chu Tước thần công, Huyền Vũ thần công, bao gồm hàm toàn diện. 4 môn thần công này là công kích hoặc là phòng ngự, phụ trợ. Sau khi tu luyện có thể thi triển vũ khí cường đại. Trần Tường đi tới hậu viện. Những cây cối xanh tươi ướt át này hô hấp không khí trong lành. Lúc này hắn có vô cùng rõ ràng cảm ứng. Lúc này hắn có thể vô cùng rõ ràng cảm ứng được ngũ hành linh khí trong thiên